Đàm Tùng Vận và Hứa Khải khi hai con người đứng cạnh nhau khiến người ta tin vào khái niệm đúng gu. Có những cặp người chỉ cần đứng cạnh nhau thôi đã khiến người khác nảy sinh một cảm giác rất kỳ lạ, mọi thứ trông đúng. Không cần giải thích, không cần chứng minh, không cần câu chuyện phía sau. Đàm Tùng Vận và Hứa Khải là một trong những cặp như vậy. Hoàn hảo, không phải vì họ giống nhau. Nếu nhìn kỹ, Đàm Tùng Vận và Hứa Khải không hề giống nhau theo nghĩa thông thường. Một người mang nét mềm mại, gần gũi, giống như ánh nắng cuối chiều, không chói, nhưng đủ ấm. Một người lại có khí chất rõ ràng, đường nét sắc hơn, mang theo cảm giác của người đã va chạm với thế giới sớm. Họ không phản chiếu nhau, họ bổ sung cho nhau, và chính sự bổ sung ấy khiến khán giả cảm thấy, đây là hai người có thể đứng cạnh nhau rất lâu. Gu của Đàm Tùng Vận sự ổn định và cảm giác an toàn. Trong mắt khán giả, Đàm Tùng Vận luôn hợp với những người mang lại cảm giác vững, không ồn ào, không phô trương, không làm cô bị lấn át. Hứa Khải, ở những khoảnh khắc đứng cạnh cô lại hiện lên rất khác với hình ảnh thường thấy, ít gồng, ít thể hiện, nhiều lắng nghe hơn. Khán giả cảm nhận được một dạng an toàn rất hiếm, không cần phải chứng tỏ gì cả, và đó chính là gu mà nhiều người tin rằng Đàm Tùng Vận sẽ cảm thấy dễ chịu. Gu của Hứa Khải sự dịu dàng có chiều sâu, ngược lại Hứa Khải trong mắt khán giả không hợp với kiểu người quá sắc sảo hay quá áp đảo. Anh hợp với sự dịu dàng nhưng không mỏng manh. Đàm Tùng Vận mang đúng kiểu dịu dàng ấy, không yếu, không phụ thuộc mà rất tự chủ. Khi đứng cạnh cô, Hứa Khải không cần phải làm lớn, anh có thể chậm lại, có thể bình thường, có thể không trở thành trung tâm. Và khán giả nhận ra đó là khi một người đàn ông thật sự thoải mái. Vì sao khán giả lại tin rằng họ đúng gu của nhau? Không phải vì lời nói, không phải vì phát ngôn, không phải vì câu chuyện hậu trường, mà vì ngôn ngữ cơ thể, khoảng cách vừa đủ, ánh mắt không vội né, nụ cười đến tự nhiên, không cần giữ. Những điều này rất khó diễn nhưng lại rất dễ nhận ra. Khán giả đặc biệt là fan trưởng thành cảm nhận bằng trực giác, và trực giác ấy nói rằng hai người này không làm nhau căng thẳng, không phải là yêu nhau, không phải là có kết cục, mà là ở cạnh nhau không bị méo hình ảnh bản thân, không cần thay đổi để vừa với người kia, không làm người còn lại trở nên nhỏ đi. Đàm Tùng Vận vẫn là Đàm Tùng Vận, Hứa Khải vẫn là Hứa Khải, nhưng khi họ đứng cạnh nhau, mọi thứ được đặt vào đúng vị trí, và đó là thứ hoàn hảo, rất hiếm. Những khoảnh khắc khiến cộng đồng mạng tin tưởng. Cộng đồng mạng không tin vào lời đồn, họ tin vào những khoảnh khắc, một lần cùng xuất hiện ngoài bối cảnh phim, một lần bị bắt gặp đi chơi, một lần đứng cạnh nhau trong khung hình không sắp đặt. Những khoảnh khắc ấy không kịch tính nhưng đủ thật, và khi quá nhiều người cùng có một cảm giác giống nhau, họ gọi nó bằng một câu rất đơn giản, họ đúng là gu của nhau. Fan đã thoát fandom vẫn đồng ý với điều này. Điều thú vị là ngay cả những fan đã rời fandom khi nhìn lại vẫn không phủ nhận cảm giác ấy. Họ không còn mong chờ điều gì, không còn kỳ vọng, nhưng họ thừa nhận ngày đó nhìn Đàm Tùng Vận và Hứa Khải cạnh nhau, mình thấy yên, và cảm giác ấy đến bây giờ vẫn không sai. Nhiều năm sau khi đúng gu trở thành một ký ức đẹp, thời gian trôi qua, mỗi người đi một con đường, họ có những vai diễn mới, những mối quan hệ mới, những giai đoạn mới, nhưng trong ký ức của khán giả vẫn tồn tại một đoạn rất yên. Đàm Tùng Vận và Hứa Khải đã từng xuất hiện cùng nhau một cách rất vừa vặn, không cần kéo dài, không cần tiếp diễn, chỉ cần tồn tại là đủ. Đoạn kết rất xa khi hoàn hảo không còn là mong muốn, mà là sự ghi nhận. Khi đã đủ lớn, khán giả không còn mong hoàn hảo phải đi kèm kết quả. Họ chỉ ghi nhận đã từng có một sự kết hợp khiến mình thấy đẹp, và thế là đủ. Đàm Tùng Vận và Hứa Khải trong ký ức ấy không phải là một câu chuyện dang dở, mà là một khoảnh khắc trọn vẹn, hoàn hảo không vì kéo dài, hoàn hảo vì đúng lúc, và đúng gu chính là khi hai con người không cần phải cố gắng để phù hợp nhưng vẫn khiến người khác mỉm cười khi nhìn thấy họ cạnh nhau. Fan trưởng thành nhìn một cặp đúng gu, rất khác fan trẻ. Họ không còn tìm kiếm cảm giác tim đập nhanh, không còn mơ mộng về kết cục viên mãn, không còn đặt mình vào vị trí người trong câu chuyện. Thứ họ tìm là sự dễ chịu kéo dài. Với fan trưởng thành, một cặp đôi được gọi là đúng gu khi nhìn họ không thấy lo lắng, không phải tự hỏi liệu có gượng không có cảm giác một người đang cố chiều người kia, và Đàm Tùng Vận Hứa Khải đáp ứng rất trọn vẹn điều đó. Khi đã trải qua đủ nhiều mối quan hệ, fan trưởng thành nhìn rất rõ ai đang cố tỏ ra vui, ai đang nhẫn nhịn, ai đang đóng vai người phù hợp. Với Đàm Tùng Vận và Hứa Khải, fan không thấy sự gồng, không có biểu hiện phải thế này mới hợp, không có cảm giác một người đang hạ mình hay một người đang kiểm soát nhịp điệu. Hai người đứng cạnh nhau ở cùng một tầng năng lượng, và với người trưởng thành, đó là dấu hiệu cực kỳ quan trọng. Khi còn trẻ, fan thường nhầm lẫn giữa hấp dẫn, kích thích, mãnh liệt với phù hợp, nhưng khi đã lớn, fan hiểu cảm giác muốn ở lại mới là thứ quan trọng. Đàm Tùng Vận mang lại cảm giác ở lại. Hứa Khải, gọi cô, cũng không muốn rời đi ngay, không phải vì họ cần nhau mà vì không bị tiêu hao năng lượng khi ở cạnh nhau. Đó là luật đúng gu, chỉ người đã mệt mới nhận ra. Một điều rất thú vị về tâm lý fan trưởng thành, họ không chỉ nhìn hai người kia, họ còn nhìn bản thân mình. Khi thấy Đàm Tùng Vận và Hứa Khải đứng cạnh nhau một cách yên ổn, fan nghĩ nếu là mình
mình cũng muốn một mối quan hệ như vậy, không cần rực rỡ, chỉ cần không mệt, và chính khoảnh khắc tự soi ấy khiến cặp đôi được gắn nhãn đúng gu, so sánh họ với những cặp đúng gu khác trong mắt khán giả. Trong mắt khán giả trưởng thành, đúng gu không phải là độc nhất, nhưng mỗi cặp đúng gu lại đại diện cho một kiểu cân bằng khác nhau. Có những cặp khiến khán giả thấy hợp vì họ giống nhau, chung nhịp nói, chung cách cười, chung nhịp sống, nhìn họ như hai mảnh ghép cùng chất liệu, nhưng Đàm Tùng Vận Hứa Khải không thuộc nhóm này. Lại có những cặp hấp dẫn vì quá khác nhau, một người mạnh, một người mềm, một người sắc, một người trầm, nhìn họ tạo ra điện áp rất cao, nhưng kiểu đúng gu này thường khiến fan trẻ rung động nhiều hơn fan trưởng thành, vì fan trưởng thành nhìn thấy sự mệt mỏi tiềm ẩn, họ thuộc một kiểu rất hiếm, không giống nhau, không đối lập cực đoan nhưng bổ trợ rất tự nhiên, một người mềm nhưng không yếu, một người sắc nhưng không lấn át, họ giống như hai đường thẳng song song, chạy rất gần nhau, không va chạm, không đè lên nhau, và chính điều đó khiến fan trưởng thành tin rằng nếu ở cạnh nhau lâu, họ vẫn là chính mình, vì fan trưởng thành đã hiểu một điều, ở cạnh ai mà không phải điều chỉnh bản thân quá nhiều mới là sự phù hợp thật sự. Đàm Tùng Vận không cần trở nên sắc sảo hơn, Hứa Khải không cần trở nên dịu lại quá mức, họ đứng cạnh nhau và vẫn giữ được đường nét riêng. Đó là lý do khán giả gọi họ là hoàn hảo mà không cần một câu chuyện chính thức. Một đoạn lắng rất sâu khi fan trưởng thành gật đầu. Fan trưởng thành không nói nhiều, họ không tranh luận, họ không bảo vệ, họ chỉ gật đầu khi nhìn thấy cặp này hợp. Và trong thế giới fandom, một cái gật đầu lặng lẽ như vậy đôi khi còn chắc chắn hơn hàng nghìn lời tung hô. Lời khép chậm dành cho những người đã hiểu. Đàm Tùng Vận và Hứa Khải không cần phải trở thành một câu chuyện kéo dài, chỉ cần tồn tại như một ví dụ rằng đúng gu, không cần kịch tính, rằng hoàn hảo, không cần kết cục, rằng có những sự phù hợp chỉ cần được nhìn thấy, không cần được giữ lại. Với fan trưởng thành, đó đã là một ký ức rất đẹp. Khi còn ở trong fandom, đúng gu thường được hiểu rất nhanh, là ánh nhìn hợp, là đứng cạnh nhau đẹp, là phản ứng hóa học đủ mạnh để khiến người ta bàn tán. Đúng gu trong fandom thường mang tính cảm giác tức thời, nó đến nhanh, lan rộng nhanh, và cũng có thể phai nhanh khi có cặp khác mới hơn, mạnh hơn xuất hiện. Trong fandom, đúng gu đôi khi là một người làm người kia trông nổi bật hơn, một sự kết hợp khiến khán giả phấn khích, một hình ảnh khiến người xem quên đi thực tế. Nó đẹp, nhưng nó sống rất nhiều bằng tưởng tượng. Còn đúng gu ngoài đời thì khác. Đúng gu ngoài đời không tạo ra cảm giác bùng nổ, nó tạo ra cảm giác ở yên. Ngoài đời, đúng gu không được đo bằng việc người kia khiến ta rung động thế nào, mà bằng việc ở cạnh họ ta có mệt không, ta có phải diễn không, ta có được là chính mình không. Ngoài đời, đúng gu không cần ai chứng kiến, nó tồn tại rất âm thầm trong những khoảnh khắc không ai thấy, và khi đã trải qua đúng gu ngoài đời, fan trưởng thành nhìn lại đúng gu trong fandom bằng ánh mắt rất khác. Vì sao fan trưởng thành vẫn công nhận Đàm Tùng Vận Hứa Khải là đúng gu? Chính vì sự khác biệt này, dù là đúng gu trong fandom nhưng cảm giác mà họ mang lại rất giống đúng gu ngoài đời, không phô trương, không gượng ép, không cần được chứng minh. Fan trưởng thành nhìn họ không bằng cảm xúc muốn chiếm hữu mà bằng sự thừa nhận cảm giác này rất đời. Sự giao nhau hiếm hoi giữa hai khái niệm rất hiếm khi đúng gu trong fandom và đúng gu ngoài đời chạm vào nhau, nhưng với Đàm Tùng Vận và Hứa Khải, điểm giao ấy tồn tại. Họ không khiến người ta mơ mộng quá mức nhưng cũng không làm người ta thấy xa cách. Họ giống như một cặp mà dù đặt vào đời thật vẫn không thấy vô lý, và đó là lý do cảm giác đúng gu ấy bền hơn nhiều cặp khác. Một đoạn kết cuối cùng khi đúng gu trở thành chuẩn mực nội tâm, đến một lúc nào đó fan không còn dùng người khác để định nghĩa đúng gu nữa, họ bắt đầu dùng chính cảm giác của mình. Đúng gu lúc này không còn là ai đẹp hơn, ai nổi tiếng hơn, ai được nhiều người ủng hộ hơn, mà là mình có thấy yên khi nhìn không, mình có cần giải thích không, mình có muốn ở lại lâu không. Và khi ấy, Đàm Tùng Vận và Hứa Khải không còn là một cặp để so sánh mà trở thành một mốc cảm xúc, một mốc để fan tự hỏi mình thích kiểu phù hợp nào. Khi đúng gu không còn hướng ra ngoài, chuẩn mực nội tâm hình thành, khi fan không còn cần sự đồng thuận, không cần ai công nhận, không cần số đông gật đầu, chỉ cần chính mình biết đây là kiểu mình thấy ổn. Và ở giai đoạn đó, những cặp như Đàm Tùng Vận Hứa Khải không còn là đối tượng để tranh luận, họ chỉ đơn giản là một ví dụ đẹp cho sự phù hợp nhẹ nhàng. Lời khép rất xa dành cho người đã trưởng thành. Có thể sau này fan sẽ còn gặp rất nhiều cặp khác khiến mình rung động, nhưng sẽ khó có cặp nào khiến fan nhận ra bản thân nhiều như vậy. Đàm Tùng Vận và Hứa Khải trong ký ức của fan trưởng thành không phải là một câu chuyện để theo đuổi, mà là một tấm gương rất yên để biết mình không cần ồn ào, để biết mình thích sự vừa vặn, để biết đúng gu thật ra là một cảm giác rất tĩnh. Và khi đúng gu đã trở thành chuẩn mực nội tâm, fan không còn chạy theo nữa, họ chỉ mỉm cười khi bắt gặp và tiếp tục sống cuộc đời của mình rất bình thản.
có một khoảnh khắc rất lặng, không ai báo trước, không có ranh giới rõ ràng. Fan chỉ chợt nhận ra mình đã trưởng thành khi một ngày nhìn lại Đàm Tùng Vận và Hứa Khải mà không còn muốn họ phải thuộc về nhau, không còn hồi hộp, không còn chờ đợi, không còn cần một câu trả lời, chỉ còn một cảm giác rất nhẹ. Ngày đó đẹp thật. Fan nhận ra mình đã lớn khi ký ức không còn kéo mình quay lại mà chỉ lặng lẽ đứng đó như một bức ảnh cũ treo ở góc phòng, không phai, không mới, nhưng đủ khiến người ta dừng lại một giây. Khi yêu thích không còn là nắm chặt, ngày trước Fan yêu thích bằng cách giữ lấy, bây giờ Fan yêu thích bằng cách để yên, để họ ở đúng vị trí của họ, để ký ức ở đúng thời điểm của nó, để bản thân bước tiếp mà không ngoái đầu. Fan trưởng thành hiểu rằng không phải điều gì đẹp cũng cần kéo dài, có những thứ chỉ cần đã từng tồn tại là đủ. Dấu chấm hết rất đẹp. Câu chuyện này không cần một kết cục rõ ràng, không cần ai ở bên ai, không cần lời xác nhận, không cần một cái kết viên mãn. Dấu chấm hết của nó chính là khoảnh khắc Fan mỉm cười và không còn muốn viết tiếp, vì khi một câu chuyện đã giúp ta nhận ra mình đã trưởng thành, nó đã hoàn thành sứ mệnh rồi. Đàm Tùng Vận và Hứa Khải ở lại trong ký ức như một đoạn rất yên của tuổi trẻ, không ồn ào, không dang dở, không nuối tiếc, chỉ là đã từng và đã đủ.